quan Việt Nam xuất khẩu cá tra tháng 10 năm 2023 sang các thị trường đạt gần 173 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái. Lũy kế xuất khẩu cá tra Việt Nam trong 10 tháng đầu năm nay đạt hơn 1,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 29% so với cùng kỳ năm 2022. Tháng 10 năm 2023, xuất khẩu cá tra ghi nhận tăng trưởng dương ở các thị trường như Trung Quốc, Hồng Kông, Mexico, Canada, EU, Đức. Trong đó, một số thị trường Nam Mỹ và châu Á được đánh giá là tiềm năng như Brazil, Trung Quốc, Thái Lan với mức tăng trưởng đều đạt 2 con số. Tháng 10 năm 2023, Trung Quốc và Hồng Kông vẫn tiếp tục là thị trường đứng đầu nhập khẩu cá tra Việt Nam và ghi nhận tăng trưởng dương với giá trị đạt tương đương so với tháng trước đó, tăng 15% so với cùng kỳ năm ngoái. 10 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang thị trường này giảm 23% và đạt hơn 490 triệu đô la Mỹ. Kim ngạch xuất khẩu cá tra sang Mỹ trong tháng 10 năm 2023 đạt hơn 21 triệu đô la Mỹ, giảm so với gần 23 triệu đô la Mỹ của tháng trước và giảm 43% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính đến hết tháng 10 năm 2023, lũy kế xuất khẩu cá tra sang thị trường này ghi nhận giảm hơn một nửa so với 10 tháng đầu năm 2022 và chỉ đạt 228 triệu đô la Mỹ. Thị trường Mỹ đã có dấu hiệu cải thiện nhu cầu tiêu dùng, tỷ lệ tồn kho các sản phẩm của công ty tại các nhà phân phối bán lẻ ở Mỹ đã giảm về mức trung bình. Cùng với đó, chỉ số niềm tin người tiêu dùng tiếp tục được cải thiện. Những yếu tố này cùng với thời điểm mùa lễ hội cuối năm có thể kích thích các doanh nghiệp tại đây gia tăng tích trữ hàng tồn kho trở lại và sẽ là cơ hội cho xuất khẩu thủy sản nói chung. EU đã tăng nhập khẩu cá tra Việt Nam từ tháng 9 năm 2023 và duy trì mức tăng ổn định trong tháng 10 là 10% với giá trị đạt gần 15 triệu đô la Mỹ. Tính đến hết tháng 10 năm 2023, EU nhập khẩu 144 triệu đô la Mỹ cá tra Việt Nam, giảm 17% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong đó, Đức vẫn là điểm sáng của khối thị trường này khi nhập khẩu cá tra Việt Nam sang đây tăng 44% so với 10 tháng đầu năm 2022. Riêng tháng 10 năm 2023, nền kinh tế lớn nhất châu Âu này đã tăng nhập khẩu gấp 2,5 lần các sản phẩm cá tra từ Việt Nam. Nhu cầu về cá tra Việt Nam tại EU dần tăng trở lại do thời điểm chuẩn bị cho mùa lễ hội cuối năm. EU kỳ vọng sẽ là điểm sáng xuất khẩu những tháng cuối năm nay khi được đánh giá là nền kinh tế ổn định hơn so với các thị trường trọng điểm khác. Tháng 10 năm 2023 là tháng cao điểm cho ngành dịch vụ chuẩn bị các dịp lễ lớn trong năm khi người tiêu dùng tăng nhu cầu tiêu thụ các sản phẩm, trong đó có cá tra của Việt Nam. Những tín hiệu bắt đầu hồi phục và tăng trưởng nhẹ trong tháng đầu quý 4 năm nay kỳ vọng sẽ duy trì và tăng trưởng trong 2 tháng cuối năm 2023. Tuy nhiên, doanh nghiệp cũng nên tìm kiếm khai thác thêm các thị trường tiềm năng khác ở Nam Mỹ và châu Á, ngoài Mỹ và Trung Quốc, đồng thời đẩy mạnh xuất khẩu thêm các sản phẩm khác ngoài phi lê đông lạnh để giữ thế chủ động. Bản tin nhận định thị trường của Vasep đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.